Người phụ nữ điên trên xe buýt. Chuyện kinh dị có thật. Chuyện xảy ra khi tôi trên đường đến nhà bà ngoại. Hôm đó tôi cố bắt xe buýt, nhưng mọi tuyến xe đều chật ních vào 12 giờ sáng. Cuối cùng tôi cũng bắt được một tuyến xe, và trên xe chỉ có vài người, là tài xế và người phụ xe thu tiền đứng vươn người ra khỏi xe. Hai cô gái, vài gã đàn ông và một bà già. Trên đường khi đi ngang qua bệnh viện tâm thần, bỗng có một người phụ nữ mang áo của bệnh viện đứng phía trước, giơ ngón tay muốn lên xe. Đầu cô ta chọc lốc và khuôn mặt trắng bệch. Chiếc xe dừng lại ngay cạnh cô ta. Mọi người trong xe im bặt. Con đường bấy giờ bị bao phủ bởi sương mù và bóng tối. Chiếc đèn xe là nguồn sáng duy nhất. Cùng lúc đó, trong khi tôi nhắn tin cho ngoại tôi rằng tôi sẽ đến muộn, thì tôi liếc sang nhìn người phụ nữ. Tuy nhiên trước khi cô ta bước lên xe, tài xế đột ngột nhấn ga tăng tốc và bỏ lại cô ta. Tôi khá bối rối, khó hiểu, và mọi người xung quanh cũng thế. Khi chúng tôi nhìn tài xế, ông ta vô cùng sợ hãi, nhưng không ai biết lý do tại sao. Tôi hỏi ông ta, vì sao ông không cho người phụ nữ đó lên xe? Thì ông ta trả lời với tôi bằng giọng nói run rẩy: đó không phải là một người phụ nữ bình thường, thưa cô. Ngay lúc đó, tài xế nhìn lên gương chiếu hậu, không nói gì thêm và tăng tốc. Khi nhìn theo hướng mắt ông ta, tôi thấy rõ một người phụ nữ đang chạy theo chiếc xe buýt với tư thế quái dị và tốc độ bất thường. Cô ta chạy nhanh đến mức tôi không thể nhìn rõ mặt, nhưng tôi có thể nhìn rõ váy cô ta dính đầy máu. Phụ xe quay sang hét lên với tài xế: nhanh lên nữa, cô ta gần bắt kịp rồi. Mọi người trong xe bắt đầu sợ hãi. Lúc đó tôi là người ngồi gần cửa nhất. Bỗng nhiên cô ta nhảy lên xe, từ từ níu lấy cánh cửa, và cuối cùng dương mặt lên. Phải nói, đó là khoảnh khắc kinh hoàng nhất trong cuộc đời tôi. Mặt cô ta bầm tím với những vết thương kinh tởm. Cô ta ngoác miệng cười với chúng tôi, với hàm răng sắc nhọn và đôi mắt đen trợn tròn vô hồn. Tim tôi như ngừng đập. Mọi người trong xe hét toáng lên. Tôi nhanh chóng dùng túi xách đánh cô ta, khiến cô ta rơi ra khỏi xe. Tuy nhiên lúc cô ta rơi xuống, tôi thấy cô ta đứng lên nhìn tôi chằm chằm và cười điên dại. Không lâu sau, xe buýt cuối cùng cũng đến trạm, và mọi người nhanh chóng xuống xe. Sau khi trả tiền, tôi xuống xe, vào cửa hàng 7-Eleven gần đó và mua ít đồ ăn nhẹ để vơi bớt căng thẳng. Tôi đến quầy tính tiền, nghĩ về việc vừa xảy ra, thì bỗng nhân viên thu ngân hỏi tôi: cô ổn chứ? Vâng, tôi ổn. Chỉ là tôi vừa gặp một người phụ nữ điên trên đường đi xe buýt. Tôi trả lời anh ta, nhưng sau đó điều anh ta đáp lại làm tôi vô cùng bàng hoàng. Ồ, tôi biết rồi, cô ta bị ung thư nên phải cạo tóc. Sau đó cô ta liên tục cười như điên, lúc nào cũng tự làm mình đau và dọa giết người khác. Đó là lý do cô ta bị gia đình đưa vào bệnh viện tâm thần. Nhưng ngay tuần sau, lúc cô ta bỏ trốn khỏi bệnh viện, cô ta bị đâm bởi một chiếc xe buýt và đã qua đời. Tôi bị sốc và nổi da gà khi nghe anh ta kể. Tôi hỏi liệu anh ta có nhớ số tuyến xe đó không. Vì lý do bảo mật nên tôi không tiện nhắc đến số xe. Nhưng sau đó anh ta cũng nói với tôi. Tôi cảm ơn anh ta, lấy lại tiền thối và tìm chiếc xe buýt mình đi vừa nãy. Khoảnh khắc nhìn thấy chiếc xe buýt, tôi kinh hoàng không thể nhúc nhích, vì đó chính là chiếc xe đã tông và giết chết người phụ